để dạy nhau cách sống trong khổ đau. Đôi chân mang lặng thinh, thương một người không hề toàn tính. Đôi khi em dừng lại, chẳng hiểu đang khóc, đang đau vì ai. Khóc vì, đau vì duyên mình đã sai. Nhiều khi muốn một mình nhưng sợ cô đơn. Sợ cảm giác trong vắng môi mình mỗi lần. Sợ chạm vào nỗi nhớ vu vơ, gian gian dịu.